Quay về phi lê nữa nè, phi lê giá nữa nè. Sẽ cá cho nó quay. Nó bán nó kiếm mặt. Không sạch hả? À, con. Quay cái phóng sợi đường phố. Quay cái này bên đây nữa nè. Quay du lịch đường phố. Quay cho nó tự nhiên như này nè. Sao mà thấy cho thấy chuyên nghiệp vô? Cho chuyên nghiệp luôn ha. Đúng không? Cái này quay để mai cho bán đất hàng hả? Dạ. Chắc chắn nó phải vậy rồi đấy ạ. Phải không? Dạ. Đang ngồi trong nhà mà bật quạt, tự nhiên thấy cá lóc ngon quá, tự nhiên thèm cá mình nhớ chứ. Dạ. Đúng rồi, cá lóc là nhà làm nhiều món đúng không? Dạ. Không cháu có lóc ăn. Đó, cái này là không còn xương này. Đó, cái này là miếng cá không có xương đó. Dạ. Rút hết xương luôn phải không chị? Hết sạch xương. Dạ. Không còn một cọng xương luôn. Cái này là người già cho con ăn. Người già con nít thì đều ăn được nha. Dạ. Rồi xong ok chưa? Đây. Còn mấy cái trứng vô nữa. Lên cái này là lên phóng sự. Nhanh, không mất thời gian, không cần chờ đợi với tính năng. Quý khách vui lòng liên hệ nhân viên tư vấn bán hàng để biết thêm về các chương trình. Màu vàng này. Dạ. Đấy anh chị xa hương và xem những video này thèm về quê lắm rồi đây này. Dạ. Chân bò này. Dạ. Lại. Ai mua đi mua ngay. Buổi sáng nó có nhiều hàng mà hấp dẫn.
6 giờ sáng quay là ngon nhất. Đúng rồi. Đây khách ở đông quá. Tất cả mọi thứ nó đều có đầy đủ hết của con bò. Anh bán từ sáng sớm này bạn. Này giờ là em gần hết rồi. Anh bán đến từ mấy giờ anh nghỉ? Được bán từ 11:30. Không bao giờ mê tín sợ luôn, ám ảnh luôn, cực kỳ có chuyện cực kỳ luôn, mấy lần rồi đó, cực lần rồi đó. À đấy, anh về đây được 1 năm luôn rồi ạ? Dạ. Ở đây bán ngon hơn nhiều cả anh. Đúng rồi. Tình hình mặt bằng ở đây sao anh? Ai chà chà. Ai chà chà. Tên gì? Tìm kiếm chị luôn này. Bà lên YouTube đó. Rất chậm rồi. Ở Việt Nam làm á. Không chịu cái rồng muỗng. Bên nước ngoài các bạn làm gì có rau muống vào như thế này. Làm gì có thì Việt Nam. Lắm không ngon đâu. Tao vào, tao còn lấy rau sạch đây. Vâng. Nói lên thế này. Rồi nội chi người từ người ta biết cái cưng gì phải nói. Rồi nhìn là thấy rồi.
Anh chị bên đó làm gì có rau muống vào kiểu này mà ăn. Đấy, về Việt Nam mới có anh chị. Anh chị có dịp mà về Việt Nam thì nhớ ghé chợ Cây Quéo nha. Đấy. Đây có món rau muống vào lạnh cấp luôn, quá đẹp. Việt Nam mới có cá khô như này nha các bạn. Quá luôn. Vâng ạ, đúng rồi, cười thiệt tươi lên. Chợ Cây Quéo nha. Đưa mặt bự ra, đưa cái mặt bự ra, cởi nón ra. Mỹ. Là 4 giờ. Phải nổi tiếng tới bên Mỹ vậy. Anh chị mà ở bên đó về đây nhớ ghé chợ Cây Quéo nha. Chỗ này là bán khô là ngon. Ủa mấy bạn ăn đi mất cái đăng gì? Ai sẽ đăng gì nè? Không, ai dữ lắm. Con không phát hiện, không phát hiện là có bị gì đâu. Em nhà mai đó đây thôi. Giới thiệu đi. Có phần con bự. Hả? Ở đây có con bự. Có rồi, nay còn thế vậy? Ngon rồi, có con bự. Ai có? Nay còn có mỡ mà. Thôi cái bự ăn đồ ăn thịt. Không, ba đi đi tên bả đi cái này vui vậy? Cái đó mà ở phía Nam được không? Xéo cá được lên Facebook rồi. Trời ơi, tôi ấy muốn chết tụi bay ơi. Của kênh nào vậy? Cái nhâm bự nè. Cô đào nhà ăn cái này. Ăn có ế này không anh? Lại này. Rất là đây mày. Trời ơi, đủ quá, mai người ta để người ta mua vào trời. 10.000 cái gì? Chị úp cá ở chợ Cây Quéo. Đúng rồi. Đấy, muốn chết luôn mà. Rồi cái đó trăm mốt luôn. 2 cục nó đi 101 đi. Quá. Giàu quá. Hết luôn nè. Anh cứ quay cái cái Facebook mừng mình. Đấy quá trời ơi. Em cô Bảy ra buổi chiều nó đi ghi cái gì hả không? Đó. Cô Bảy ra ghi buổi chiều nó còn muốn cho mướn mặt bằng thuê nữa đó. Nó ghi buổi chiều giờ đó. Cô tự giận đụ mẹ đây. Mẹ. Chắc làm 3 thôi. Nhớ nè. Nhớ nè. Cho con cái ớt luôn. Tao biết mày nói rồi. Ở dân 30 đi con, 90 là 120 đi. Để tôi chuyện tôi thả tao cho nó thôi. Ngựa đây chứ tao không đâu cần đâu. Hiểu không? Quay qua lại bà nói. Tưởng công an chứ. Tiếng lò thôi nha, nấu thôi, không có nấu nữa nha, tao giải quyết. Đúng phải công an nó cũng đang đuổi đó. Người ta xây qua tưởng nó hết rồi. Cái bánh tằm bì. Dạ. Biết bánh tằm bì không? Quá hấp dẫn. Quá hấp dẫn luôn. Hình như là ai cũng nói như vậy. Bánh tằm bì chợ Cây Quéo nha các bạn. Dạ. Đừng nhớ ghé ủng hộ cho gì nha. Đấy, bắn cho nhanh hết về sớm cái con nào. Anh bán bánh bột lọc nữa mà anh có ngày mai có bánh bột lọc nữa, bánh bèo, bánh đúc, Dạ. bánh nít trà. Này kinh mấy? Rồi giờ nó đóng vào mấy cái ngôi nhà ma cũng nhiều lắm, mâm này dung gì nè, giờ là gần như đó. Giờ gần trưa rồi đấy. Dạ, giờ thì là gần hết rồi. Dạ nấu con tao nổ hay nấu 100. Nổ hay nấu 100. Phải bà ra bao nhiêu vậy? Đến 18 thôi, 18 gì? Có canh chua cái gì? Cái gì? Cái gì? Đã vậy.
Cái cơm xí giòn này, cái cơm xí giòn con lắm đó, cái này ăn ngon lắm. Cái này của cô 35 này, cái này 20 này bán mấy chục năm. Bảy chục. 4 lần rưỡi. Đó, đây nè, cút quá trời, đó đã ăn ra. Anh nè, bà làm tôi ăn tốn tiền với tôi mặc tôi đi ăn hoài giờ. Rồi là trước này không có cái bánh chưng. Hôm nay có phóng viên là nó đâu có đâu. Ở đâu con? Dạ. Anh coi em đang đi xuống, em đang đi xuống. Rồi em lên. Mai anh quay cho em lên cả. À chị đi mua đồ về để nấu đấy à? Đâu em bán ở đây mà. À chị bán đây luôn đấy à? Dạ, em là người bán mà. À dạ. Dạ. Buổi sáng em bán rau, buổi chiều em bán bánh canh. Ồ, mời luôn à? Dạ. Cái đây là anh quay, cái này là rau sạch của Đắk Lắk, Đắk Nông nha. À dạ. Thì ở Đắk Lắk, Đắk Nông luôn hả? Của Đắk Lắk, Đắk Nông, rau sạch. Rau sạch. Cái này hơn 40 đến 40. Anh ơi, cái đây là anh Hồng nha. Dạ. Ôi mày còn cái, còn cái. Không, con quê mình đấy. Dạ. Con không sạch đâu. Chậm luôn ha. Dạ. Quay được phải nói là gà tăm cày ngon. Đừng có đâu có biết chứ. Anh thấy hàng của em không có một ai vào mua ấy. Dạ, em quay cái là tí nữa đông khách đến mua luôn ạ. Qua hết trơn rồi. Qua ba bơ gần hết sừng. Dạ dạ.